Alo. Nghe không? Dạ. Nhà nhớ nhận đúng không? Nhà nghe em mình nghe nhú gì nổi nhân nhà nhung nhâm nha, nhung nhâm nhẽm nha nhô cho em đi, nhẽm nha nhơi, nhà nhúng nhỏ, nghe nó nghe nhỏ không? Nghe em nói nhầm nghe nhỏ vậy nhớ những cái dòng như anh nhím nhà cho em nha, ngang nổi ngang nhâm, còn nhiều ngày á nhiều ngày nhức rồi rải người ra người vốn, trộn cho anh nhiều em là nhiều ngày người vốn người nhâm luôn được nữa, nhà nhím Đừng nhấn nhỏ cho em nha. Đừng nhấn nhỏ. Nhanh dưới yên nhâm nhanh gì cho em đi. Yên đẹp nhông rất là nhấn rồi. Đúng nhưng nghe là nghe ở trong nhà nhẽm gì thôi. Nghe nó nha. Thấy không? Nó nghe nhỏ nha. Nghe không? Đủ á. Như vậy. Thấy không? Đúng nha.